tôi là Thẩm An Nhiên. Bác sĩ nói, trái tim của tôi giống như một chiếc đồng hồ cát bị lỗi nhịp. Cát chảy nhanh hay chậm không phụ thuộc vào ý chí của tôi, mà phụ thuộc vào việc Thượng Đế muốn dừng nó lại lúc nào. Trong ngăn bàn học của tôi, bên cạnh những cuốn sách giải đề thi đại học dày cộp, luôn có một lọ thuốc màu trắng không dán nhãn. Đó chính là hơi thở của tôi. Năm lớp 12, tôi được xếp ngồi cạnh Lục Hạo Nhiên. Hạo Nhiên là một thái cực hoàn toàn khác với tôi. Nếu tôi là mặt hồ lặng lẽ đến mức héo úa, thì cậu ấy là một cơn bão nhiệt đới cuồng nộ và đầy sức phá hoại. Cậu ấy nhuộm tóc màu khói, áo đồng phục chưa bao giờ cài quá 3 cúc, và đôi mắt luôn vằn lên những tia đỏ vì thức đêm ở quán net hoặc những cuộc đua xe bất tận. Ngày đầu tiên ngồi cạnh nhau, cậu ấy gác đôi chân dài lên bàn, liếc nhìn tôi bằng nửa con mắt rồi hừ lạnh, nhìn cái gì? Đừng tưởng làm lớp trưởng thì có quyền quản tôi. Cút xa một chút, tôi ghét mùi thuốc sát trùng trên người cậu. Tôi không nói gì, lặng lẽ đẩy lọ thuốc sâu vào góc bàn. Tôi không ghét cậu ấy, thậm chí tôi còn thấy ghen tị vì cậu ấy có một trái tim khỏe mạnh để mà hoang phí, còn tôi thì không. Gia đình tôi luôn bao phủ bởi một bầu không khí thủy tinh. Ba mẹ tôi, ông Thẩm và bà Lâm yêu thương tôi đến mức cực đoan. Họ đi nhẹ, nói khẽ và luôn nhìn tôi như thể chỉ cần một cơn gió mạnh cũng có thể làm tôi tan biến. Một tối thứ 6, khi tôi đang dọn bát đĩa, ba tôi vội vàng chạy lại giật lấy. Nhiên Nhiên, để đó ba làm. Con vào nghỉ đi, sắc mặt con hôm nay kém lắm. Tôi mỉm cười nhạt nhòa, ngồi xuống ghế sofa. Mẹ tôi bưng ra một bát thuốc bắc đen đặc, khói bốc lên cay nồng. Tôi nhìn làn khói, đột nhiên cảm thấy nghẹt thở. Tôi khẽ gọi, mẹ này, nếu một ngày tim con mệt quá, ba mẹ đừng ép nó đập nữa nhé. Cứ để nó ngủ đi, được không? Mẹ tôi sững người, chiếc thìa sứ chạm vào thành bát, vang lên một tiếng cạch chói tai. Đôi mắt bà đỏ hoe trong tích tắc, nhưng bà nhanh chóng quay đi. Con bé này nói bậy gì đó. Thuốc sắp nguội rồi, uống đi con. Sự quan tâm đó là một loại áp lực dịu dàng. Nó khiến tôi cảm thấy mình là một kẻ tội đồ vì đã sinh ra với một cơ thể lỗi. Ngược lại với sự bảo bọc quá mức của nhà tôi, nhà Lục Hạo Nhiên là một hầm băng lạnh lẽo. Một buổi chiều ở lại trực nhật, tôi vô tình chứng kiến mẹ của Hạo Nhiên, bà Khương Thục, một nữ doanh nhân thép, xuất hiện tại cổng trường. Bà không đến để hỏi thăm tình hình học tập, mà đến để ném vào mặt cậu ấy một xấp biên bản kỷ luật từ giám thị. Giọng bà sắc lẹm vang lên giữa hành lang vắng, Lục Hạo Nhiên, mày định để cái mặt tao bị bôi cho chát chấu đến bao giờ? Tiền tao chu cấp cho mày hàng tháng không thiếu một xu. Thứ tao cần là một đứa con ra hồn, chứ không phải một thằng danh con chỉ biết đánh nhau. Hạo Nhiên đứng đó, hai tay đút túi quần, đầu ngẩng cao nhưng bờ vai khẽ run rẩy. Cậu ấy cười, nụ cười đầy sự mỉa mai. Tiền à? Mẹ lại nhắc đến tiền sao? Con cứ ngỡ mẹ định nhắc đến việc hôm qua là sinh nhật con chứ. Bà Khương Thục khựng lại một giây rồi lạnh lùng, tao bận họp ở Thượng Hải, chuyện đó không quan trọng bằng tương lai của mày. Hạo Nhiên bước lên một bước, đối diện sát mặt mẹ mình, giọng cậu ấy khản đặc đi vì uất nghẹn. Phải, tương lai của con không quan trọng. Mẹ bận kiếm tiền để sau này mua cho con một cái lăng mộ thật đẹp, hay là để mua lại những năm tháng mẹ đã bỏ lỡ con. Mẹ có biết vị trí của con trong danh bạ của mẹ là gì không? Là số máy phụ. Ngay cả một cái tên mẹ cũng không nỡ đặt cho con trong cuộc đời mẹ. Bà Khương Thục giơ tay định tát, nhưng Hạo Nhiên đã kịp né đi. Cậu ấy quay lưng chạy biến vào màn mưa đang bắt đầu nặng hạt của mùa hạ. Tôi đứng ở góc hành lang chứng kiến toàn bộ. Khi tôi định bước ra, tôi thấy Hạo Nhiên đang ngồi sụp xuống ở chân cầu thang khu nhà B, nơi ít người qua lại. Cậu ấy không khóc, nhưng tiếng thở dốc của cậu ấy nghe đau đớn hơn cả tiếng khóc. Tôi chậm rãi tiến lại gần, đặt một chiếc khăn giấy xuống cạnh tay cậu. Cậu có muốn ăn kẹo không? Ăn đồ ngọt sẽ thấy khá hơn đấy. Hạo Nhiên ngước mắt nhìn tôi, đôi mắt ấy vốn dĩ đầy hung hăng, giờ đây chỉ còn lại sự trống rỗng tận cùng. Cậu ấy giật lấy viên kẹo, xé vỏ một cách thô bạo rồi nhét vào miệng. Thẩm An Nhiên, cậu thấy hết rồi chứ? Thấy sự thảm hại của một thằng giàu có mà không có nhà chưa? Tôi ngồi xuống bậc cầu thang cạnh cậu ấy, giữ một khoảng cách vừa đủ. Tôi không thấy thảm hại, tôi chỉ thấy chúng ta giống nhau. Cậu bị bỏ rơi trong sự thừa thãi, còn tôi bị giam cầm trong sự đủ đầy. Chúng ta đều không được sống cuộc đời của chính mình. Hạo Nhiên im lặng, tiếng mưa rơi trên mái tôn trường học tạo thành một bản nhạc buồn bã. Một lúc lâu sau, cậu ấy hỏi, giọng rất nhỏ, này, cái mùi thuốc trên người cậu thật sự là bệnh à? Tôi gật đầu, ngón tay mân mê vạt áo, là bệnh tim, có thể tắt điện bất cứ lúc nào. Nên Hạo Nhiên này, nếu cậu có một trái tim khỏe mạnh, hãy dùng nó để yêu thương bản thân mình trước khi mong chờ người khác yêu thương nó. Cậu ấy nhìn tôi, lần đầu tiên tôi thấy tia khói trong mắt cậu ấy tan đi, thay vào đó là một ánh nhìn sâu thẳm. Cậu đúng là đồ phiền phức. Cậu ấy lẩm bẩm, nhưng rồi lại tiếp thêm một câu, nhưng kẹo này cũng không tệ lắm. Những ngày sau đó, bầu không khí giữa chúng tôi thay đổi. Hạo Nhiên không còn gác chân lên bàn hay mỉa mai tôi nữa. Thay vào đó, cậu ấy bắt đầu nhìn vào sách vở. Một buổi tối, thầy chủ nhiệm gọi tôi vào văn phòng. Thầy nói rằng mẹ của Hạo Nhiên đã quyên góp một khoản tiền lớn cho quỹ học bổng của trường,
với điều kiện tôi học sinh xuất sắc nhất khối phải kèm cặp cậu ấy vượt qua kỳ thi đại học. Tôi biết đây không phải là tình thương của mẹ cậu ấy, mà là một giao dịch thương mại. Bà ấy muốn mua thành tích cho con trai mình. Khi tôi nói chuyện này với Hạo Nhiên, cậu ấy ném cây bút chì xuống bàn, nghiến răng, bà ấy lại dùng tiền để điều khiển tôi không cần. Tôi nhìn thẳng vào mắt cậu ấy, giọng nói bình thản nhưng kiên định, nhưng tôi cần cậu đỗ đại học. Vì nếu cậu đỗ, tôi mới cảm thấy những ngày tháng cuối cùng của mình ở ngôi trường này có ý nghĩa. Coi như cậu giúp tôi thực hiện một tâm nguyện đi, được không? Hạo Nhiên sững sờ, cậu ấy nhìn vào khuôn mặt nhợt nhạt của tôi, nhìn vào đôi bàn tay gầy gò đang run rẩy vì mệt mỏi. Sự bướng bỉnh trong cậu ấy dần dịu lại. Cậu ấy hậm hực mở sách ra, chỉ vì tâm nguyện của cậu thôi đấy. Bắt đầu từ đâu? Tháng 10, trời bắt đầu chuyển lạnh. Những cơn đau tim của tôi xuất hiện thường xuyên hơn. Có những đêm tôi tỉnh dậy giữa chừng, lồng ngực thắt lại như có ai đó đang bóp nghẹt. Tôi phải bám chặt vào thành giường, hít thở từng chút một, cố không phát ra tiếng động để ba mẹ ở phòng bên cạnh không lo lắng. Trong bóng tối, tôi thường tự hỏi, tại sao tôi lại nỗ lực cứu vãn tương lai của Lục Hạo Nhiên trong khi chính tôi lại không có tương lai? Có lẽ vì tôi muốn để lại một dấu ấn nào đó trên thế gian này. Nếu tôi biến mất, ít nhất vẫn còn một Lục Hạo Nhiên sống tốt, mang theo một phần ký ức về tôi mà bước tiếp. Sáng hôm sau tại lớp, Hạo Nhiên đưa cho tôi một hộp sữa ấm. Này, sắc mặt cậu như người chết trôi ấy. Uống đi, đừng có lăn ra đây rồi bắt tôi chịu trách nhiệm. Tôi cầm lấy hộp sữa, hơi ấm từ nó lan tỏa vào lòng bàn tay lạnh giá. Cảm ơn cậu, Hạo Nhiên. Cậu ấy quay mặt đi, tai hơi đỏ lên, mau làm bài đi, câu tích phân này tôi vẫn chưa hiểu. Mối liên kết giữa chúng tôi cứ thế lớn dần lên, như một mầm cây mọc lên từ kẽ nứt của những nỗi đau gia đình. Tôi dạy cậu ấy cách giải toán, cậu ấy dạy tôi cách nhìn cuộc đời bằng một lăng kính bớt u ám hơn. Nhưng cả hai chúng tôi đều biết, mùa hạ của tuổi trẻ này rồi sẽ kết thúc, và không ai biết trước điều gì đang chờ đợi ở phía sau cánh cửa trưởng thành. Mùa đông năm ấy đến sớm hơn thường lệ. Thành phố này vốn dĩ không có tuyết, chỉ có những cơn mưa phùn mang theo cái lạnh tê tái, thấm qua lớp áo len len lỏi vào tận xương tủy. Đối với một người có lưu lượng máu chậm chạp như tôi, mùa đông là một cực hình. Những đầu ngón tay tôi luôn trong tình trạng trắng bệch, và đôi môi thì tím tái nếu không có sự hỗ trợ của những viên thuốc trợ tim liều cao. Lục Hạo Nhiên đã thay đổi rất nhiều. Cậu ấy không còn nhuộm tóc màu khói nữa mà nhuộm lại màu đen truyền thống, trông hiền lành và cô độc hơn. Cậu ấy bắt đầu đến lớp đúng giờ, dù đôi khi vẫn gục đầu xuống bàn ngủ bù vì những đêm thức muộn để giải đống bài tập mà tôi giao. Mối quan hệ của chúng tôi giống như một bí mật nhỏ giữa sân trường ồn ào. Chúng tôi không nắm tay, không nói những lời yêu đương hoa mỹ, chỉ có những tờ giấy nháp đầy công thức toán học và những hộp sữa ấm đặt vội trên bàn mỗi sáng. Vào một buổi chiều thứ Bảy, khi kỳ thi giữa kỳ vừa kết thúc, Hạo Nhiên nhận được phiếu điểm. Lần đầu tiên trong đời, cậu ấy lọt vào top 100 của khối. Đó là một kỳ tích đối với một học sinh cá biệt từng đứng đội sổ. Cậu ấy cầm tờ phiếu điểm, đôi mắt sáng rực như chứa cả bầu trời sao. An Nhiên, nhìn này. Tôi làm được rồi. Tôi sẽ mang cái này về cho bà ấy xem. Chắc chắn lần này bà ấy sẽ không thể nói tôi là kẻ vô dụng. Tôi mỉm cười, lòng dâng lên một chút hy vọng len lỏi. Chúc mừng cậu, Hạo Nhiên. Cậu thực sự rất giỏi. Nhưng sự háo hức của cậu ấy giống như một ngọn nến gặp gió lớn. Tối hôm đó, Hạo Nhiên nhắn tin cho tôi, chỉ vỏn vẹn một dòng chữ, ra công viên đi. Tôi lén ba mẹ, khoác thêm chiếc áo phao dày chạy ra công viên gần trường. Hạo Nhiên đang ngồi trên xích đu. Dưới ánh đèn đường vàng vọt, sương mù bao quanh khiến bóng dáng cậu ấy trông nhạt nhòa như một bức tranh thủy mặc buồn. Tờ phiếu điểm mà cậu ấy trân trọng ban chiều giờ đây bị vò nát, nằm trơ vơ dưới chân. Cậu ấy không nhìn tôi, giọng nói khản đặc, cậu biết bà ấy nói gì không? Khi tôi đưa tờ giấy này ra, bà ta thậm chí không liếc nhìn lấy một giây. Bà ta chỉ nói, hạng 100 thì có gì tự hào. Nhà họ Lâm bên cạnh, con trai họ đã nhận được học bổng toàn phần của Đại học Harvard rồi. Mày học hành tử tế là bổn phận, không phải là thứ để đi mặc cả tình thương với tao. Tôi ngồi xuống chiếc xích đu bên cạnh, cảm nhận cái lạnh của sắt thép thấm vào da thịt. Hạo Nhiên đột nhiên cười lớn, nụ cười đầy sự tự giễu. Tôi đã đứng trước cửa phòng làm việc của bà ấy suốt 2 tiếng đồng hồ chỉ để đợi bà ấy xong cuộc họp. Tôi chỉ muốn nghe một câu khen tôi làm tốt lắm, chỉ một câu thôi. An Nhiên ạ, tại sao lại khó đến thế? Cậu ấy quay sang nhìn tôi, đôi mắt đỏ ngầu. Tôi hỏi bà ấy, mẹ có bao giờ nhìn con quá 10 giây mà không nghĩ đến việc con đáng giá bao nhiêu tiền không? Cậu biết bà ấy trả lời sao không? Bà ấy bảo, nếu mày không có giá trị thì ngay cả 10 giây đó mày cũng không xứng đáng nhận được từ tao. Đừng dùng cái thái độ ủy mị đó để nói chuyện, nó chỉ chứng tỏ mày là một kẻ thất bại về tâm lý. Tim tôi thắt lại, một cơn đau âm ỉ lan tỏa. Tôi muốn ôm cậu ấy, nhưng đôi bàn tay tôi lại quá lạnh lẽo. Tôi chỉ có thể khẽ nói, Hạo Nhiên, không phải cậu không xứng đáng, mà là bà ấy không đủ khả năng để nhận ra giá trị của cậu. Trái tim của bà ấy đã bị những con số lấp đầy rồi, không còn chỗ cho một đứa trẻ đâu. Hạo Nhiên gục đầu vào lòng bàn tay, bờ vai rộng lớn ấy run lên bần bật. Tôi hận cái nhà đó, An Nhiên. Tôi hận những đồng tiền bốc mùi đó,
Tại sao tôi lại sinh ra trong một gia đình mà hơi ấm còn đắt đỏ hơn cả kim cương? Nỗi đau của Hạo Nhiên là sự thiếu hụt, còn nỗi đau của tôi lại là sự dư thừa. Về đến nhà, tôi thấy ba mẹ đang ngồi ở phòng khách, không khí căng thẳng bao trùm. Trên bàn là bộ hồ sơ bệnh án mới nhất của tôi. Bác sĩ cảnh báo rằng nhịp tim của tôi đang có dấu hiệu rối loạn nghiêm trọng, cần phải nhập viện theo dõi dài ngày. Mẹ tôi vừa thấy tôi về đã lao tới, giọng bà run rẩy nhưng đầy sự áp đặt. Con đi đâu giờ này? Con có biết ngoài trời lạnh thế nào không? An Nhiên, con định giết mẹ bằng sự bướng bỉnh của con đấy hả? Tôi mệt mỏi trả lời, con chỉ đi dạo một chút thôi mà, mẹ. Ba tôi đập tay xuống bàn, tiếng động khô khốc, đi dạo trong tình trạng này sao? Từ mai con xin nghỉ học ở nhà đi, ba sẽ mời gia sư về dạy. Con không được phép ra khỏi nhà cho đến khi kỳ thi đại học kết thúc, hoặc cho đến khi chúng ta tìm được tim phù hợp để phẫu thuật. Tôi đứng sững lại, cảm thấy một luồng điện lạnh lẽo chạy dọc sống lưng. Nghỉ học sao? Không được, con còn phải lên lớp, con còn phải. Mẹ tôi cắt ngang, nước mắt bà bắt đầu rơi. Con còn phải làm gì? Con định theo đuổi cái thằng nhóc hư hỏng họ Lục kia đúng không? Mẹ đã nghe giáo viên nói rồi. An Nhiên, con tỉnh lại đi. Một người như con không có quyền được mạo hiểm. 1 phút giây con ở bên ngoài là 1 phút giây mẹ như ngồi trên đống lửa. Con có bao giờ nghĩ cho ba mẹ không? Tôi nhìn mẹ, rồi nhìn ba. Trong mắt họ là tình yêu, nhưng là một thứ tình yêu giam cầm. Họ yêu tôi như yêu một món đồ cổ quý giá nhưng rạn nứt, luôn sợ hãi nó sẽ vỡ tan nếu chạm vào thực tại. Lần đầu tiên trong đời, tôi lớn tiếng, vậy ba mẹ có bao giờ nghĩ cho con không? Ba mẹ muốn con sống, hay chỉ muốn con không chết? Con đã sống 18 năm trong cái lồng kính sạch sẽ này, uống những bát thuốc đắng ngắt, ngủ trong tiếng máy đo nhịp tim. Con chưa bao giờ được chạy dưới mưa, chưa bao giờ được thức khuya ngắm sao, chưa bao giờ được thực sự sống. Ba tôi quát, con im đi. Tôi hét lên, cảm nhận lồng ngực mình bắt đầu biểu tình bằng những nhịp đập loạn xạ. Con không im. Ba mẹ sợ con chết, nhưng con còn sợ hơn. Con sợ rằng cho đến lúc chết, con vẫn chưa một lần được làm chủ hơi thở của mình. Nếu sống mà chỉ để kéo dài hơi tàn trong 4 bức tường này, thì cái sống đó khác gì một bản án tử hình kéo dài. Mẹ tôi ôm mặt khóc nức nở. Ba tôi đứng chết lặng. Tôi quay người chạy vào phòng, khóa chặt cửa lại. Tôi ngã quỵ xuống sàn nhà, mồ hôi lạnh vã ra như tắm. Tôi vừa lấy lọ thuốc, nuốt chừng 2 viên mà không cần nước. Cái đắng của thuốc lan tỏa trong miệng, nhưng không đắng bằng sự thật rằng tôi đang chết dần trong sự bảo bọc của họ. Đêm đó, tôi và Hạo Nhiên nhắn tin cho nhau đến tận sáng. Hai tâm hồn vụn vỡ tìm thấy nhau trong bóng tối của thế giới. Hạo Nhiên gửi tới, An Nhiên, nếu chúng ta cùng bỏ trốn thì sao? Tôi trả lời, trốn đi đâu được hả cậu? Tớ không thể chạy nhanh, cũng không thể đi xa. Chỉ cần ra khỏi đây thôi, đến một nơi không có những con số của mẹ tôi và không có những bát thuốc của ba mẹ cậu. Tôi sẽ cõng cậu đi nếu cậu mệt. Tôi mỉm cười, nước mắt làm nhòe cả màn hình điện thoại. Hạo Nhiên, hứa với tớ một điều nhé. Cho dù chuyện gì xảy ra, cậu cũng phải thi đại học thật tốt. Hãy đỗ vào một trường ở thật xa thành phố này. Hãy sống một cuộc đời rực rỡ thay cho cả phần của tớ. Cậu ấy không trả lời ngay. Một lúc lâu sau, tin nhắn mới hiện lên. Không có cậu, cuộc đời tôi chẳng có gì là rực rỡ cả. Nên An Nhiên, cậu nhất định phải đợi tôi. Tháng Giêng, kỳ nghỉ đông bắt đầu. Sức khỏe của tôi sụt giảm nghiêm trọng. Tôi không còn đủ sức để đi bộ đến trường nữa. Ba mẹ đã thực hiện đúng lời nói của họ. Tôi bị nhốt trong nhà. Hạo Nhiên mỗi ngày đều đạp xe đến dưới cửa sổ phòng tôi. Cậu ấy không gọi, không làm ồn, chỉ đứng đó dưới tán cây cổ thụ rụng sạch lá, vẫy vẫy một hộp sữa hoặc một cuốn sách mới. Tôi ngồi bên cửa sổ nhìn cậu ấy qua lớp kính dày, cảm giác như chúng tôi là hai người ở hai hành tinh khác nhau. Có một lần, Hạo Nhiên viết lên một tờ giấy lớn rồi giơ lên cho tôi xem. Tôi đang học tiếng Anh. Cậu nói đúng, chữ của tôi như gà bới nhưng tôi sẽ sửa. Tôi bật cười, viết lên bảng trắng của mình, cố lên đồ ngốc. Những khoảnh khắc ấy là oxy của tôi, giúp tôi cầm cự qua những ngày đông dài lê thê, qua những cơn đau thắt lồng ngực khiến tôi tưởng như mình đã bước một chân sang thế giới bên kia. Nhưng biến cố lớn nhất lại xảy ra vào đêm giao thừa. Mẹ của Hạo Nhiên phát hiện ra lý do cậu ấy không về nhà ngay sau giờ học. Bà cho rằng tôi chính là lý do khiến Hạo Nhiên trở nên ủy mị và không còn nghe lời bà tuyệt đối nữa. Bà đến tận nhà tôi, không phải để nói chuyện mà để giải quyết dứt điểm mối quan hệ không môn đăng hộ đối này. Trong phòng khách, tiếng bà Khương Thục vang lên lạnh lùng. Anh chị Thẩm, tôi nghĩ anh chị nên quản lý con gái mình tốt hơn. Con trai tôi đang trong giai đoạn nước rút, nó không nên lãng phí thời gian với một cô bé sức khỏe không ổn định như vậy. Nó cần một cô gái tốt có thể hỗ trợ sự nghiệp sau này, chứ không phải một người chỉ biết làm gánh nặng. Mẹ tôi vốn dĩ là người hiền lành, nhưng khi chạm đến nỗi đau của con gái, bà như biến thành một con sư tử. Chị Khương, chị có tiền nhưng chị không có quyền xúc phạm con gái tôi. An Nhiên là mạng sống của chúng tôi. Nếu có ai đó là gánh nặng, thì chính là sự vô cảm của chị đang làm khổ con trai chị đấy. Tôi đứng sau cánh cửa phòng, nghe thấy tiếng đổ vỡ, tiếng cãi vã xé toạc đêm giao thừa yên tĩnh. Và rồi,
Tiếng của Hạo Nhiên vang lên. Cậu ấy đã chạy đến đây từ bao giờ? Mẹ, đủ rồi. Cậu ấy hét lên, giọng lạc đi. Mẹ chưa bao giờ cho con một hơi ấm. Vậy tại sao mẹ lại muốn dập tắt ngọn lửa duy nhất trong lòng con? Mẹ nói An Nhiên là gánh nặng ư? Không, cô ấy là lý do duy nhất khiến con còn muốn sống làm một con người, thay vì một cái máy kiếm tiền giống như mẹ. Bỗng, một tiếng tát vang dội, không gian rơi vào im lặng đến đáng sợ. Tôi run rẩy mở cửa phòng, thấy Hạo Nhiên đứng đó, một bên mặt đỏ ửng. Cậu ấy nhìn mẹ mình bằng ánh mắt chưa bao giờ tuyệt vọng hơn. Mẹ thắng rồi, mẹ luôn thắng mà, nhưng mẹ sẽ mất con mãi mãi. Cậu ấy quay đầu nhìn tôi chỉ một giây thôi, nhưng trong ánh mắt ấy có cả sự vĩnh biệt và sự chở che. Rồi cậu ấy lao ra khỏi nhà giữa cơn mưa tầm tã đêm giao thừa. Tôi định chạy theo, nhưng một cơn đau nhói ở tim ập đến khiến tôi ngã khuỵu ngay tại ngưỡng cửa. Mọi thứ trước mắt nhòa đi thành những mảng màu đen trắng. Tiếng mẹ tôi gào thét tên tôi nghe xa xăm như từ một thế giới khác. Tôi tỉnh dậy trong mùi nước sát trùng đặc quánh của bệnh viện. Ánh đèn tuýp trên trần nhà trắng xóa, lạnh lẽo như sương muối. Bên tai tôi không còn tiếng mưa gào thét của đêm giao thừa, mà chỉ còn tiếng tít tít đều đặn, vô cảm của máy đo điện tâm đồ. Mẹ tôi ngồi bên cạnh giường, gương mặt bà dường như già đi 10 tuổi chỉ sau một đêm. Những sợi tóc bạc lộ rõ dưới ánh đèn, và đôi mắt thì trũng sâu đỏ hoe. Khi thấy tôi mở mắt, bà không mắng mỏ, cũng không hỏi tại sao tôi lại bướng bỉnh như thế. Bà chỉ run rẩy nắm lấy bàn tay đang cắm kim chuyền của tôi, khẽ thì thầm, Nhiên Nhiên, mẹ xin lỗi, mẹ sẽ không ép con nữa. Chỉ cần con còn thở, con muốn gì mẹ cũng đồng ý. Nhìn những giọt nước mắt của mẹ rơi xuống mu bàn tay mình, sự gai góc trong tôi đột nhiên tan biến. Tôi nhận ra rằng sự tự do mà tôi khao khát lâu nay đã được đánh đổi bằng nỗi sợ hãi tột cùng của hai người yêu tôi nhất. Tôi không còn muốn gào thét về sự giam cầm nữa. Trái tim tôi lỗi nhịp, đó là sự thật. Ba mẹ tôi chỉ đang cố gắng nhặt nhạnh từng mảnh vỡ của nó để ghép lại cho tôi một sự sống. Tôi khẽ khàng siết lấy tay mẹ, giọng nói thiểu thào nhưng không còn oán trách. Mẹ, con không sao rồi. Từ giờ con sẽ ngoan, con sẽ uống thuốc đúng giờ, sẽ không chạy nhảy nữa. Mẹ đừng khóc, tim con sẽ đau đấy. Tôi đã chọn cách thỏa hiệp, không phải vì tôi đã đầu hàng số phận, mà vì tôi nhận ra rằng để yêu một người, đôi khi chúng ta phải học cách sống sót trước đã. Trong những ngày nằm viện, Lục Hạo Nhiên không xuất hiện. Mẹ cậu ấy đã thực hiện một biện pháp cực đoan, đó là tịch thu điện thoại, cắt đứt mọi liên lạc và thuê vệ sĩ đưa đón cậu ấy từ nhà đến trường. Bà ta muốn đảm bảo rằng vật phẩm mang tên con trai mình phải được mài giũa hoàn hảo nhất cho kỳ thi đại học, không được phép có bất kỳ vết xước nào từ một cô gái bệnh tật như tôi. Nhưng Hạo Nhiên vẫn có cách của cậu ấy. Vào ngày thứ 7 tôi nằm viện, một cô y tá trẻ mang vào phòng tôi một lẵng hoa hướng dương rực rỡ. Giữa những bông hoa là một mảnh giấy nhỏ, nét chữ đã bớt nguệch ngoạc hơn trước. Tớ đang học rất chăm chỉ. Đừng lo cho tớ, cũng đừng bỏ cuộc. Hãy đợi tớ ở cổng trường vào ngày thi kết thúc. Tớ sẽ mang cả thế giới đến cho cậu. Tôi ép mảnh giấy vào lồng ngực, cảm nhận nhịp đập dù yếu ớt nhưng tràn đầy hy vọng. Tôi bắt đầu tự rèn luyện mình trong căn phòng bệnh ngột ngạt. Tôi nhờ ba mang sách vở đến, vừa thở oxy vừa giải đề. Tôi không còn cãi lời bác sĩ, mỗi bữa cơm dù ngán ngẩm tôi cũng cố nuốt hết. Ba tôi thấy vậy thì mừng lắm. Một buổi chiều, ông ngồi gọt táo cho tôi, khẽ nói, Nhiên Nhiên này, ba đã liên hệ được với một bệnh viện chuyên khoa ở nước ngoài. Sau kỳ thi này, nếu tình trạng ổn định, chúng ta sẽ đi phẫu thuật. Con sẽ có một trái tim mới, sẽ được đi du lịch, được yêu đương như bao người khác. Tôi nhìn vào khoảng không vô định qua cửa sổ, khẽ mỉm cười, ba à, nếu có trái tim mới, con vẫn sẽ nhớ trái tim cũ này chứ. Vì nó đã từng vì một người mà đập rất nhanh, dù nó vốn dĩ rất mệt mỏi. Ba tôi lặng đi, ông chỉ vỗ nhẹ vào vai tôi, ánh mắt đầy sự xót xa của một người cha bất lực trước định mệnh. Trong khi tôi cố gắng tìm cách để sống, thì Lục Hạo Nhiên đang phải vật lộn trong một cuộc chiến khác, cuộc chiến giành lại tư cách làm người trong chính ngôi nhà của mình. Gần đến kỳ thi đại học, áp lực từ bà Khương Thục càng trở nên khủng khiếp. Bà ta thuê hẳn một đội ngũ gia sư ăn ngủ tại nhà để giám sát Hạo Nhiên. Một tối muộn khi bà ta đi tiệc về, thấy Hạo Nhiên đang gục đầu bên đống đề thi tiếng Anh. Bà không đắp cho cậu một chiếc chăn mà chỉ lạnh lùng gõ tay xuống bàn, hạng 10 khối trong kỳ thi thử vừa rồi vẫn chưa đủ. Tao cần mày đứng nhất, chỉ có vị trí số 1 mới xứng đáng với số tiền tao đã bỏ ra. Hạo Nhiên ngẩng đầu lên, đôi mắt hằn lên những tia máu vì thiếu ngủ. Cậu ấy không nổi loạn như trước, giọng nói bình thản đến mức đáng sợ, mẹ, con có thể hỏi mẹ một câu không? Nếu con đạt hạng nhất, mẹ sẽ cho con 1 giờ đồng hồ để làm mẹ của con chứ không phải làm giám đốc của con, được không? Bà Khương Thục nhíu mày, mày lại định giở trò gì? Hạo Nhiên đứng dậy đối diện với người đàn bà quyền lực ấy. Cậu ấy không còn thấp hơn bà nữa, cái bóng của cậu trai 18 tuổi bao trùm lấy bà, chỉ 1 giờ thôi. Mẹ ngồi xuống cùng con ăn một bát mì gói. Đừng nói về chứng khoán, đừng nói về tương lai, đừng nói về sự nghiệp. Mẹ chỉ cần kể cho con nghe ngày xưa lúc con mới sinh ra, mẹ đã từng vui mừng thế nào, nếu mẹ thực sự có cảm xúc đó. Bà Khương Thục cười nhạt, ánh mắt sắc lạnh, Lục Hạo Nhiên,
đừng có lãng mạn hóa sự yếu đuối. Tao sinh mày ra không phải để nghe mày kể chuyện cổ tích, tao cho mày cuộc sống nhung lụa này, đó là tình thương lớn nhất rồi. Thứ mày cần là vinh quang, không phải mấy lời tâm sự sướt mướt. Muốn ăn mì sao? Đợi sau khi mày cầm được giấy báo nhập học của Đại học Thanh Hoa đi. Bà quay lưng bước đi, gót giày cao gót nện xuống sàn đá hoa cương những tiếng khô khốc. Hạo Nhiên đứng đó, giữa căn phòng rộng lớn đầy đủ tiện nghi nhưng lạnh lẽo như một hầm mộ. Cậu ấy khẽ thốt lên, tiếng nói tan vào hư không. Mẹ ạ, mẹ có biết tại sao con lại cố gắng học không? Không phải vì cái danh dự hão huyền của mẹ, mà vì con muốn sớm có đủ khả năng để rời khỏi đây, để bảo vệ một người mà ngay cả khi tim cô ấy sắp ngừng đập vẫn luôn hỏi con có mệt không. Còn mẹ, ngay cả khi con đang sống sờ sờ ở đây, mẹ cũng chưa bao giờ thấy con đang đau đớn. Tháng 6, mùa hạ rực rỡ và nghiệt ngã đã đến. Tôi được xuất viện một tuần trước kỳ thi. Sức khỏe của tôi khá hơn một chút, nhưng bác sĩ dặn dò cực kỳ nghiêm ngặt, không được để xúc động mạnh. Hạo Nhiên và tôi gặp lại nhau ở sân trường vào buổi làm thủ tục dự thi. Cậu ấy đứng dưới gốc cây phượng vĩ, hoa đỏ rực như lửa đốt. Khi thấy tôi, cậu ấy định chạy lại, nhưng nhìn thấy mẹ tôi đi ngay phía sau, cậu ấy khựng lại. Chúng tôi đứng cách nhau 10 mét. Giữa đám đông học sinh đang náo nức, chúng tôi chỉ nhìn nhau. Hạo Nhiên mấp máy môi, không ra tiếng, nhưng tôi hiểu, đợi tớ. Tôi gật đầu mỉm cười. Nụ cười ấy là tất cả sức mạnh mà tôi có thể cho cậu ấy lúc này. Buổi tối trước ngày thi chính thức, tôi ngồi ở bàn học, nhìn ra bầu trời đêm. Điện thoại của tôi bất ngờ nhận được một cuộc gọi từ số lạ. Là Hạo Nhiên, cậu ấy đã lén lấy được điện thoại của một người làm trong nhà. An Nhiên, cậu ngủ chưa? Giọng cậu ấy trầm ấm, mang theo hơi thở của gió đêm. Tớ chưa, tớ đang ngắm sao. Hạo Nhiên, mai thì tốt nhé. Giọng cậu ấy đột nhiên trở nên nghiêm túc. An Nhiên này, tớ đã chuẩn bị một món quà cho cậu vào ngày mai. Sau môn thi cuối cùng, hãy đợi tớ ở gốc cây phượng chỗ chúng ta gặp hôm nay nhé. Tớ sẽ nói với cậu một điều mà tớ đã giữ trong lòng suốt 3 năm qua. Tim tôi khẽ run lên, một cảm giác bất an len lỏi, nhưng tôi cố xua nó đi. Được, tớ sẽ đợi. Cậu nhất định phải làm bài thật tốt đấy. Tớ biết rồi. Ngủ ngon, trái tim bé nhỏ của tớ. Đó là lần đầu tiên cậu ấy gọi tôi như vậy, trái tim bé nhỏ. Tôi áp điện thoại vào tai ngay cả khi cuộc gọi đã kết thúc, nước mắt lặng lẽ lan dài. Tôi biết cuộc đời này vốn dĩ không công bằng, nhưng lúc đó tôi đã cầu xin ông trời, xin hãy cho tôi thêm một chút thời gian nữa thôi. Chỉ cần qua ngày mai, chỉ cần nghe được điều cậu ấy muốn nói. Sáng hôm sau, không khí buổi thi đầu tiên căng thẳng như một dây cung bị kéo căng hết mức. Tôi bước vào phòng thi với tâm thế của một người lính đi vào trận chiến cuối cùng của đời mình. Nhưng định mệnh luôn thích đùa giỡn vào những lúc chúng ta hy vọng nhất. Khi tôi đang làm bài thi môn văn đến đoạn phân tích về ý nghĩa của sự sống, tôi cảm thấy một luồng điện lạnh ngắt chạy dọc cơ thể. Lồng ngực tôi đau nhói, tầm nhìn bắt đầu nhòe đi. Tôi cắn chặt môi đến mức bật máu, cố gắng viết những dòng cuối cùng. Sự sống không đo bằng số năm chúng ta tồn tại, mà đo bằng những khoảnh khắc chúng ta thực sự thuộc về một ai đó. Tôi nộp bài trong trạng thái lơ mơ. Khi bước ra khỏi phòng thi, tôi thấy Hạo Nhiên đang đứng ở phía xa. Cậu ấy cũng vừa ra khỏi phòng thi của mình. Cậu ấy mỉm cười với tôi, giơ ngón tay cái lên. Tôi muốn cười lại với cậu ấy, nhưng đôi chân tôi đột nhiên đổ sụp xuống. Mọi thứ xung quanh biến thành một mớ âm thanh hỗn độn, tiếng la hét, tiếng bước chân chạy dồn dập, và cuối cùng là tiếng gọi thất thanh của Hạo Nhiên. An Nhiên, Thẩm An Nhiên. Đó là âm thanh cuối cùng tôi nghe thấy trước khi thế giới hoàn toàn chìm vào bóng tối. Trong khoảnh khắc ấy, tôi không sợ chết, tôi chỉ sợ rằng lời chào mà cậu ấy dành cho tôi sẽ không bao giờ có cơ hội được nghe nữa. Hơi thở của tôi hóa thành những vệt mờ trên mặt nạ oxy. Khi tôi tỉnh lại, thế giới chỉ còn là một màu trắng xóa của trần nhà bệnh viện và tiếng máy móc kêu liên hồi. Cơn đau ở lồng ngực không còn nhói lên từng đợt nữa, mà nó chuyển sang trạng thái âm ỉ, tê dại, như thể trái tim tôi đã quá mệt mỏi để phản kháng lại định mệnh. Mẹ tôi ngồi gục bên cạnh giường, đôi bàn tay bà đan chặt vào nhau, không ngừng run rẩy. Thấy tôi động đậy, bà giật mình ngẩng lên, đôi mắt sưng mọng vì khóc quá nhiều. An Nhiên, con tỉnh rồi. Đừng cử động, bác sĩ nói con cần tuyệt đối nằm yên. Tôi tháo nhẹ mặt nạ oxy, giọng nói chỉ còn là một hơi gió. Mẹ, bài thi con chưa viết xong kết bài. Mẹ tôi bật khóc thành tiếng, bà ôm lấy vai tôi, nức nở. Đến lúc này rồi mà con còn lo bài thi sao? Ba mẹ không cần bằng đại học, không cần con thành tài, ba mẹ chỉ cần con còn sống thôi. An Nhiên, đừng bỏ ba mẹ mà. Tôi nhìn ra cửa sổ phòng bệnh, nắng tháng 6 gắt gao đổ xuống những vệt vàng rực rỡ trên tán cây bằng lăng tím. Hôm nay là ngày thi thứ 2, đáng lẽ lúc này tôi đang ngồi trong phòng thi. Tôi chợt nghĩ tới bóng dáng của Hạo Nhiên. Tôi khẽ gọi, mẹ, đừng cho Hạo Nhiên biết con đang ở đây. Hãy để cậu ấy hoàn thành kỳ thi, đó là hy vọng duy nhất của cậu ấy. Ba tôi đứng ở góc phòng, ông quay mặt đi để giấu những giọt nước mắt của một người đàn ông khắc khổ. Ông hiểu ý tôi. Trong cuộc đời này, có những người chiến đấu vì danh vọng, còn Hạo Nhiên chiến đấu vì một lời hứa với một người con gái sắp tàn. Nếu biết tôi đang cận kề cái chết,
cậu ấy sẽ vứt bỏ tất cả, và tôi không muốn mình là kẻ tội đồ tước đi tương lai của cậu ấy. Trong lúc đó, tại trường học, Lục Hạo Nhiên giống như một bóng ma vật vờ giữa các phòng thi. Cậu ấy đã đứng ngoài phòng cấp cứu suốt đêm qua, cho đến khi bị các vệ sĩ của mẹ mình cưỡng ép đưa về nhà rồi đẩy thẳng đến trường vào sáng sớm. Bà Khương Thục đứng ở cổng trường, nhìn con trai mình bằng ánh mắt sắc lẹm của một người cai trị. Lục Hạo Nhiên, nếu hôm nay mày bỏ thi, tao sẽ dùng mọi quan hệ của mình để khiến gia đình con bé đó không thể trụ lại ở thành phố này. Đừng thử thách lòng kiên nhẫn của tao. Hạo Nhiên đứng lặng dưới cái nắng gay gắt, đôi môi nứt nẻ, ánh mắt trống rỗng nhìn mẹ mình. Cậu ấy không gào thét, không phản kháng, cậu ấy chỉ nhẹ nhàng hỏi một câu: "Mẹ, trong đầu mẹ có bao giờ tồn tại khái niệm con người không? Hay tất cả chúng con đều chỉ là những quân cờ trên bàn cờ kinh doanh của mẹ?" An Nhiên đang ở trong kia, cô ấy có thể không qua khỏi, còn mẹ đứng đây để đe dọa con về một tương lai mà chính con cũng không thiết tha. Bà Khương Thục lạnh lùng, tương lai là thứ duy nhất ở lại, tình cảm của một thằng nhóc 18 tuổi chỉ là rác rưởi. Vào thi đi. Hạo Nhiên bước vào phòng thi môn toán. Cậu ấy làm bài như một cái máy, những con số và công thức nhảy múa trên trang giấy nháp. Nhưng trong đầu cậu ấy chỉ có hình ảnh của tôi lúc ngã xuống sân trường, nhợt nhạt và mỏng manh như một cánh hoa phượng rụng. Kết thúc giờ thi môn toán, Hạo Nhiên không về nhà. Cậu ấy trốn khỏi sự giám sát của vệ sĩ bằng cách trèo qua tường sau của trường, chạy bộ hơn 3 cây số dưới cái nắng 38 độ C để đến bệnh viện. Khi cậu ấy tìm thấy phòng bệnh của tôi, ba tôi đã chặn cậu ấy lại ở cửa. Ba tôi nói, giọng ông nghẹn ngào: "Hạo Nhiên, con không vào được đâu." An Nhiên nói, "Nếu con không thi xong môn cuối cùng vào ngày mai, nó sẽ không bao giờ nhìn mặt con nữa." Hạo Nhiên gục đầu vào cánh cửa kính, đôi bàn tay ứa máu vì va chạm khi trèo tường. Cậu ấy run rẩy nói, "Chú ơi, cháu chỉ nhìn cô ấy một chút thôi." "Một chút thôi cũng được. Cháu sợ nếu cháu đi, khi cháu quay lại, cô ấy sẽ không còn ở đây nữa." "Con bé đang ngủ." Ba tôi nói dối. Thực ra lúc đó tôi đang phải chịu đựng một đợt sốc điện ổn định nhịp tim. "Về đi con, hãy thi nốt môn cuối cùng. Đó là cách duy nhất con có thể cứu lấy danh dự cho con bé lúc này." Hạo Nhiên đứng đó suốt 2 tiếng đồng hồ, chỉ cách tôi một bức tường và một cánh cửa. Cậu ấy không biết rằng bên trong, tôi đang đấu tranh với từng hơi thở để chờ đợi cậu ấy. Cuối cùng, cậu ấy lẳng lặng để lại một hộp sữa ấm trên chiếc ghế chờ ở hành lang rồi quay đi. Đêm cuối cùng trước môn thi cuối cùng, cơn đau của tôi bùng phát dữ dội. Bác sĩ nói tim tôi đã bắt đầu suy kiệt hoàn toàn, các loại thuốc hỗ trợ đã không còn tác dụng. Giải pháp duy nhất là phẫu thuật ngay lập tức để đặt thiết bị hỗ trợ tim cơ học, nhưng tỷ lệ thành công chỉ có 20%. Ba mẹ tôi ngồi bên giường, họ nắm lấy hai bàn tay tôi. Ba tôi khẽ nói, "An Nhiên, con có hận ba mẹ không? Vì đã sinh con ra với một trái tim không trọn vẹn." Tôi nhìn ba, nước mắt chảy tràn xuống thái dương. Con chưa bao giờ hận ba mẹ, con chỉ hận bản thân mình vì đã làm ba mẹ phải khóc quá nhiều. Ba mẹ ơi, nếu ca phẫu thuật không thành công, hãy đem những gì còn dùng được của con tặng cho người khác nhé. Con muốn trái tim mình, hoặc ít nhất là một phần của con, vẫn được nhìn thấy mùa hạ. Mẹ tôi không kìm được nữa, bà gục mặt vào chăn mà khóc nấc lên. Giọng tôi run lên, "Mẹ này, đừng giấu Hạo Nhiên nữa. Ngày mai sau khi môn thi cuối cùng kết thúc, nếu con còn tỉnh, hãy cho cậu ấy vào gặp con. Con có một lời chào nhất định phải nói với cậu ấy." Sáng hôm sau, ngày thi cuối cùng, môn tiếng Anh. Đây là môn học mà Hạo Nhiên yếu nhất, cũng là môn học mà tôi đã dành nhiều tâm huyết nhất để dạy cậu ấy. Bà Khương Thục trực tiếp ngồi trong xe hơi đỗ trước cổng trường để giám sát con trai. Bà ta muốn đảm bảo không có bất kỳ sai sót nào xảy ra. Hạo Nhiên bước vào phòng thi với một tâm thế kỳ lạ. Cậu ấy không còn lo lắng, không còn sợ hãi. Cậu ấy mở tờ đề thi, đọc những dòng chữ tiếng Anh mà trước đây cậu ấy coi là mật mã. Cậu ấy nhớ lại giọng nói của tôi, "Hạo Nhiên, tiếng Anh không khó, nó chỉ là một cách khác để nói rằng mình yêu một ai đó thôi." Cậu ấy làm bài rất nhanh, những câu chọn đáp án, những đoạn văn điền từ, mọi thứ trôi chảy như thể tôi đang ngồi bên cạnh nhắc bài cho cậu ấy. Ở phần viết luận với chủ đề người có ảnh hưởng nhất đến cuộc đời bạn, Hạo Nhiên đã viết về một cô gái có mùi thuốc sát trùng nhưng mang lại cho cậu ấy hơi ấm của mặt trời. Cậu ấy viết câu cuối cùng có nghĩa là, "Cô ấy không cho tôi một tương lai, cô ấy cho tôi sự can đảm để đối diện với việc không có nó." Khi tiếng chuông báo hiệu kết thúc kỳ thi vang lên, Hạo Nhiên là người đầu tiên lao ra khỏi phòng thi. Cậu ấy không thèm nộp lại thẻ dự thi, không thèm chào hỏi bạn bè, cậu ấy lao thẳng ra cổng trường. Vệ sĩ của mẹ cậu ấy chặn lại. Bà Khương Thục bước xuống xe, lạnh lùng, "Lên xe, chúng ta về nhà chuẩn bị hồ sơ du học." Hạo Nhiên nhìn mẹ mình, đôi mắt cậu ấy tóe lửa. Cậu ấy rút trong túi ra tờ phiếu báo danh đã bị vò nát, ném xuống chân bà ta. "Mẹ đã có được điều mẹ muốn. Con đã thi xong, bây giờ con phải đi tìm mạng sống của con. Nếu mẹ còn ngăn cản, mẹ sẽ chỉ nhận được một sự căm ghét của con thôi." Bà Khương Thục sững sờ. Lần đầu tiên trong đời, bà thấy con trai mình mang một khí thế áp đảo đến mức bà không dám bước lên. Hạo Nhiên đẩy mạnh hai tên vệ sĩ, chạy như điên dại về phía bệnh viện. Cậu ấy chạy,
gió tạt vào mặt, mồ hôi đầm đìa. Cậu ấy vừa chạy vừa cầu nguyện cho nhịp tim của tôi đừng dừng lại, cầu nguyện cho thời gian trôi chậm lại một chút. Tại bệnh viện, tôi đang được đẩy vào phòng phẫu thuật cấp cứu. Cơn co thắt cuối cùng khiến tôi gần như lịm đi. Qua khe hở của chiếc cáng thương, tôi thấy bóng dáng một người con trai đang chạy dọc hành lang. Tiếng gọi của cậu ấy vang vọng cả khu bệnh viện. Thẩm An Nhiên, đợi tớ thi xong rồi. Tôi cố gắng mở mắt, cố gắng cử động ngón tay, nhưng cánh cửa phòng phẫu thuật đã lạnh lùng đóng lại trước khi cậu ấy kịp chạm vào tay tôi. Đèn phòng phẫu thuật bật sáng, màu đỏ của nó rực lên như màu hoa phượng mùa hạ năm ấy rực rỡ, chói mắt và đầy điềm báo về một sự kết thúc. Hạo Nhiên quỵ xuống trước cửa phòng mổ. Ba mẹ tôi chạy lại, cả ba con người tội nghiệp ấy đứng dưới ánh đèn đỏ, giữa sự im lặng đến đáng sợ của bệnh viện. Hạo Nhiên ngước mắt nhìn ba tôi, giọng nói run rẩy đến không thành tiếng, "Chú ơi, cháu làm bài tốt lắm. Cháu đã viết về cô ấy sẽ tỉnh lại để nghe cháu đọc bài luận đó chứ?" Ba tôi không trả lời được, ông chỉ ôm lấy vai Hạo Nhiên. Hai thế hệ đàn ông cùng chung một nỗi đau, cùng chung một sự chờ đợi tuyệt vọng. Bên trong phòng mổ, tôi thấy mình đang đứng giữa một cánh đồng hoa hướng dương bát ngát. Ở phía xa, Hạo Nhiên đang vẫy tay chào tôi. Tôi muốn chạy lại phía cậu ấy, nhưng trái tim tôi, nó đau quá. Nó bắt đầu chậm lại. Một nhịp, hai nhịp, ba nhịp, tiếng máy đo điện tâm đồ kéo dài một hồi dài dằng dặc. Tiếng máy móc trong phòng hồi sức tích cực nghe giống như những nhịp gõ của thời gian đang cạn dần. Tôi thấy mình lơ lửng giữa một khoảng không xám xịt, nơi nỗi đau không còn hiện hữu, chỉ còn lại sự nhẹ bẫng đến đáng sợ. Ca phẫu thuật không thất bại, nhưng cơ thể tôi đã quá rệu rã để tiếp nhận một sự sống mới. Bác sĩ nói tôi đang rơi vào trạng thái hôn mê sâu, và việc tôi có tỉnh lại hay không chỉ còn phụ thuộc vào một phép màu. Nhưng tôi biết tôi phải tỉnh lại. Tôi còn một lời chào chưa nói, một lời cảm ơn chưa gửi, và một lời xin lỗi chưa kịp chào. Bằng tất cả chút tàn lực cuối cùng, tôi cố gắng đẩy lùi màn sương đen kịt đang bủa vây tâm trí. Những ngón tay tôi khẽ cử động trên tấm ga trải giường trắng toát, ánh sáng tràn vào mắt tôi nhòe nhoẹt và đau đớn. Người đầu tiên tôi thấy không phải là bác sĩ, mà là Hạo Nhiên. Cậu ấy đang ngồi bệt dưới sàn nhà cạnh giường tôi, đầu gục xuống hai tay. Bộ quần áo đồng phục đi thi của cậu ấy vẫn chưa thay, đầy những vết bẩn và mồ hôi đã khô. "Hạo Nhiên", giọng tôi mỏng như một sợi tơ nhện. Hạo Nhiên giật mình ngẩng lên, đôi mắt cậu ấy trũng sâu đầy những tia máu, nhìn tôi như thể không tin vào mắt mình. Cậu ấy vội vàng đứng bật dậy, nhưng vì ngồi quá lâu nên loạng choạng suýt ngã. "An Nhiên, cậu tỉnh rồi." "Bác sĩ, cô ấy tỉnh rồi." Cậu ấy hét lên rồi lại vội vàng nắm lấy tay tôi, đôi bàn tay run rẩy như lá rụng trước gió. "Đừng nói gì cả, An Nhiên, cậu chỉ cần thở thôi. Làm ơn, chỉ cần thở thôi." Tôi nhìn cậu ấy, cố gắng nặn ra một nụ cười. "Kết quả thế nào?" Hạo Nhiên đột ngột bật khóc, những giọt nước mắt nóng hổi rơi xuống mu bàn tay tôi. "Tớ làm được rồi. Tớ làm bài tốt lắm. Tớ sẽ đưa cậu đi học đại học cùng tớ. Chúng ta sẽ đến một nơi có biển, cậu sẽ không còn phải ngửi mùi thuốc sát trùng nữa." Tôi biết cậu ấy đang nói dối để an ủi tôi. Nhịp tim trên máy đo đang chậm dần, chậm dần. Tôi ra hiệu cho cậu ấy gọi ba mẹ tôi vào. Ba mẹ tôi bước vào, bước chân họ nặng nề như đeo đá. Mẹ tôi vừa thấy tôi đã quỵ xuống cạnh giường, bà không dám chạm vào tôi vì sợ làm vỡ đi sự sống mỏng manh này, nhiên nhiên của mẹ. Tôi khẽ thốt lên từng chữ như rút cạn chút hơi tàn. "Mẹ ơi, con xin lỗi vì đã sinh ra là một gánh nặng. Con xin lỗi vì đã không thể phụng dưỡng ba mẹ lúc tuổi già." Ba tôi nghẹn ngào, ông nắm lấy vai mẹ tôi để cả hai cùng đứng vững. "Không, con không bao giờ là gánh nặng. Con là món quà lớn nhất mà ba mẹ có được. An Nhiên là ba mẹ không tốt, ba mẹ đã quá ích kỷ khi giữ con trong lồng kính. Đừng trách mình, ba nhé." Tôi nhìn sang ba, người đàn ông luôn nghiêm khắc giờ đây trông thật nhỏ bé. "Ba mẹ hãy sống tốt nhé. Hãy đi du lịch, đi những nơi mà con chưa được đi. Hãy sống thay cho cả phần của con nữa." Tôi quay sang nhìn Hạo Nhiên. Cậu ấy đứng đó lặng lẽ như một bức tượng đau thương. Tôi nói, hơi thở đã bắt đầu đứt quãng. "Hạo Nhiên, hãy tha thứ cho mẹ cậu. Bà ấy không biết cách yêu thương, nhưng bà ấy là người thân duy nhất còn lại của cậu. Đừng sống trong thù hận, nó mệt lắm." Hạo Nhiên cắn chặt môi đến bật máu, cậu ấy gật đầu trong vô vọng. Tôi cảm thấy lồng ngực mình nhẹ bẫng đi, cánh đồng hướng dương lại hiện ra rực rỡ và ấm áp, tạm biệt mùa hạ của tôi. Tiếng máy đo điện tâm đồ kéo dài một hồi dài dằng dặc, bàn tay tôi buông thõng, những âm thanh xung quanh tiếng gào khóc của mẹ, tiếng gọi thất thanh của Hạo Nhiên dần lùi xa vào một cõi im lìm. Tôi đã hoàn thành lời chào của mình. Đám tang của tôi diễn ra vào một ngày mưa tầm tã, những đóa hoa phượng đỏ rực bị mưa vùi dập dưới chân những người đến viếng. Lục Hạo Nhiên đứng đó không che ô, mặc cho nước mưa thấm đẫm vai áo. Cậu ấy cầm trên tay tờ giấy báo nhập học của Đại học Thanh Hoa, thứ mà mẹ cậu ấy hằng khao khát. Bà Khương Thục cũng đến. Bà đứng ở một góc xa dưới chiếc ô đen sang trọng, nhìn con trai mình đứng như một cái vỏ rỗng không hồn trước di ảnh của tôi. Lần đầu tiên trong đời, vẻ mặt sắt đá của bà giãn nứt. Bà tiến lại gần, định đặt tay lên vai Hạo Nhiên,
nhưng cậu ấy đã lùi lại một bước. Giọng Hạo Nhiên bình thản đến lạnh người, "Mẹ nhìn thấy chưa? Đây là kết quả mà mẹ muốn. Con có tên trong danh sách đứng đầu toàn tỉnh, con có giấy báo nhập học, con đã mang lại danh dự cho mẹ rồi đó." Bà Khương Thục run rẩy, "Hạo Nhiên, mẹ không muốn chuyện này xảy ra." Hạo Nhiên nhìn thẳng vào mắt mẹ mình, đôi mắt ấy giờ đây không còn sự nổi loạn, chỉ còn một sự xa cách trùng trùng. Mẹ nói dối. Mẹ đã thắng tất cả các thương vụ trên thương trường, nhưng mẹ đã thua trắng trong chính căn nhà của mình. Mẹ có được một đứa con ưu tú, nhưng mẹ đã vĩnh viễn mất đi một đứa con trai biết yêu thương. Từ giờ trở đi, con sẽ đi con đường của con. Số tiền mẹ đã đầu tư vào con, sau này con sẽ trả lại không thiếu một xu. Nhưng tình thương, mẹ đừng tìm con để đòi lại, vì mẹ chưa bao giờ gửi nó ở nơi con cả. Hạo Nhiên quay lưng bước đi, bỏ lại bà Khương Thục đứng lặng trong màn mưa. Bà nhìn theo bóng lưng đơn độc của con trai, rồi nhìn vào di ảnh của tôi, cô gái mà bà từng khinh miệt. Lần đầu tiên người đàn bà ấy hiểu rằng có những thứ tiền không thể mua được, và có những sự hối hận sẽ đi theo con người ta đến tận cuối đời. Một năm sau, Hạo Nhiên đứng trước cổng trường đại học ở một thành phố biển miền Nam. Gió biển mang theo vị mặn và sự tự do mà tôi hằng ao ước. Cậu ấy mở một cuốn sổ tay cũ, cuốn sổ mà tôi đã để lại cho cậu ấy trước khi đi. Trong đó, tôi đã chép lại tất cả những bài học tiếng Anh, những mẹo giải toán, và ở trang cuối cùng có những dòng chữ nhỏ. "Hạo Nhiên, nếu cậu đọc được những dòng này, nghĩa là tớ đang ở một nơi rất đẹp để dõi theo cậu. Đừng khóc nhé, vì mỗi khi cậu cười, tớ sẽ thấy mặt trời rực rỡ hơn. Hãy yêu một ai đó bằng cả trái tim khỏe mạnh của cậu, và hãy sống một cuộc đời thật rực rỡ. Cảm ơn cậu vì đã làm cho mùa hạ cuối cùng của tớ trở nên đáng giá." Hạo Nhiên ngước nhìn bầu trời xanh thẳm. Cậu ấy không còn nhuộm tóc màu khói, không còn đánh nhau. Cậu ấy đã trở thành một người đàn ông trưởng thành, điềm đạm. Cậu ấy khẽ thầm thì vào làn gió biển, "An Nhiên, tớ không còn hận mẹ nữa. Tớ cũng đã học cách tha thứ cho chính mình. Tớ đang sống rất tốt, giống như cậu mong muốn. Cậu có thấy không?" Phía xa, sóng biển vỗ rì rào như tiếng đáp lời. Một cánh hải âu trao liệng giữa tầng không rồi mất hút vào khoảng không rực nắng. Tình yêu tuổi học trò của chúng tôi đã kết thúc ở tuổi 18, nhưng nó đã kịp để lại những mầm xanh trong những tâm hồn vụn vỡ. Ba mẹ tôi đã bắt đầu mở lòng hơn, họ đi làm tình nguyện tại các quỹ hỗ trợ trẻ em mắc bệnh tim. Mẹ của Hạo Nhiên đã thôi những cuộc họp thâu đêm để tìm cách hàn gắn lại mối quan hệ với con trai, dù con đường ấy còn rất dài. Cái chết của tôi không phải là một sự kết thúc, nó là một khởi đầu đau đớn để những người ở lại học cách yêu thương nhau một cách đúng đắn hơn. Tôi là Thẩm An Nhiên, tôi đã từng có một trái tim lỗi nhịp, nhưng tôi đã được yêu bằng một tình yêu trọn vẹn nhất, và đó là đủ cho một kiếp người. Sự sống không đo bằng số năm chúng ta tồn tại, mà đo bằng những khoảnh khắc chúng ta thực sự thuộc về một ai đó. Mùa hạ cuối cùng của Thẩm An Nhiên không đơn thuần là một câu chuyện tình yêu tuổi học trò dở dang, mà là một bản hòa tấu trầm buồn, ám ảnh về nỗi đau, sự tự do và hành trình chữa lành của những tâm hồn vụn vỡ. Thẩm An Nhiên, cô gái với trái tim chực chờ ngừng đập, sống trong sự bảo bọc kiềm tỏa đến nghẹt thở. Lục Hạo Nhiên, chàng trai bất mãn, mang trái tim khỏe mạnh nhưng bị vứt bỏ trong sự thừa thãi vật chất. Họ là hai thái cực hoàn toàn đối lập, nhưng lại tìm thấy nhau không phải vì thương hại, mà vì sự đồng cảm ở tận cùng nỗi đau. An Nhiên dạy Hạo Nhiên cách trân trọng sự sống và vươn lên. Ngược lại, Hạo Nhiên mang đến cho An Nhiên hơi thở của tự do và khát khao được sống một cuộc đời thật sự. Bi kịch của câu chuyện không chỉ đến từ căn bệnh tim quái ác, mà còn đến từ cách yêu thương sai lầm của thế hệ đi trước. Ba mẹ An Nhiên vì quá sợ mất con mà biến ngôi nhà thành một lồng kính vô trùng. Mẹ Hạo Nhiên vì tham vọng mà biến đứa con duy nhất thành một công cụ thương mại. Sự ra đi của An Nhiên ở tuổi 18 là một nốt trầm nghiệt ngã, nhưng chính nốt trầm ấy đã thức tỉnh tất cả, trở thành hồi chuông cảnh tỉnh cho những người làm cha làm mẹ, đồng thời tiếp thêm sức mạnh để Hạo Nhiên bước tiếp một cuộc đời rực rỡ và biết tha thứ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe trọn vẹn câu chuyện mùa hạ cuối cùng của Thẩm An Nhiên. Nếu câu chuyện này đã mang đến cho bạn những phút giây lắng động và chạm đến cảm xúc, xin hãy nhấn tự nhiên, thả tim, bấm đăng ký kênh và chia sẻ video này đến người mà bạn yêu thương nhất. Còn bạn suy nghĩ gì về quyết định của Hạo Nhiên ở cuối câu chuyện? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.